Họ yêu nhau nồng thắm, họ tỏa sáng. Nhưng cuộc sống ồn ào vội vã đã cuốn bay hết thời gian riêng tư mà lý ra vợ chồng nên dành cho nhau. Chính vì vậy, Trăng Mật Diệu Kỳ ra đời. Em lấy anh Bình, em thấy mình lấy đúng người rồi. Có đợt mà hai vợ chồng làm gì cũng thấy không hợp nhau. Người phụ nữ nào như Lan không biết nấu ăn, không biết dọn dẹp bất kỳ một cái gì trong nhà. Anh có làm cho chị Phương giận lâu không? Chắc chắn là phải có. Thấy cũng buồn, thấy cũng tuổi, sao mình cứ nuôi vui một mình. Tại chồng chưa đủ thương vợ. Đây là một chuyến đi để vợ chồng thâm nóng tình cảm. Diệu kỳ là để vợ chồng thêm yêu thương và hiểu nhau hơn. Trong tập trước, mỗi người được kể một tật xấu của chồng và vợ. Có một điểm chung, đó là các vợ đều hay quên. Nhưng qua câu nói của Thanh Phương và Thảo Ly, ta mới thấy rằng phụ nữ thời nay vừa đi làm lại vừa quán xuyến việc gia đình, vừa chăm con nên áp lực rất nhiều. Khi các vợ hay quên thì các chồng nhớ thông cảm nhé. Đèo nước ngọt cách thành phố Vũng Tàu 25 km. Đây là một con đèo nhỏ, ngắn, khung cảnh biển hoang sơ nhưng mang cả một vẻ đẹp hùng vĩ của những mỏm đá chông chênh bên bờ biển. Trời đẹp quá à. Biển kia. Trời ơi, biển một bên Kia. Sóng biển rì rào. Dừng nghe tiếng biển. Trời ơi. Rồi. Giữa đồi dương thơ mộng rì rào của đèo nước ngọt, hai gia đình sẽ nướng cá giấy bạc. Để bắt đầu bữa ăn trưa thì hai ông chồng đều xí phần nhóm bếp. Tuy nhiên Nhỏ lớn chưa bao giờ biết nhóm than luôn. Vậy hả? Chụm cái cao lên để cái thấp ở dưới lưng. Ở nhà anh ít làm lắm nên biết là thế nào anh cũng lọng cộng trong những cái chuyện mà nhất là rót bếp. Đấy giờ làm cho chồng lấy thêm củi dầu đi chồng. Biết sao không? Nhóm á là phải để cái đồ nhóm ở dưới, rồi than mình mới để lên trên, lửa nó bốc lên thì cái than mới cháy được. Hay quá. Làm một phát một là lên ha. Chồng lo cái bếp nha, đừng để nó tắt nha. Vậy nướng cá hay nướng chồng? Lấy về một điều đầu tiên, đó là gì? Nhõng nhẽo cực kỳ. Ôi vậy hả? Chồng em nhõng nhẽo lắm. Ông bự vậy nó nhõng nhẽo hả? Nhõng nhẽo lắm. Đúng rồi em. Bự nhõng nhẽo. Cái gì cũng vợ ơi, cái gì cũng vợ ơi. Công việc nào sở trường của chồng, chồng làm. Giống như ở nhà nấu ăn thì thường là Phương sẽ làm, nhưng mà rửa chén thì sẽ là anh Luân làm. Bởi vì nêm nếm cá rồi gói cá thì anh Luân sẽ không thể nào làm được, anh sẽ rất là lóng ngóng. Bọc lại hả? Đó coi vừa con cá chưa? Là sao? Đó coi vừa con cá chưa đã? Là nếm có dừa chưa hả? Không phải. Chồng phải lấy dài gấp hơn, gấp đôi cái này thì mới vừa. Vừa rồi. Đa số thì cái việc nội trợ do Thảo hết. Đi quay về thì mình cũng đã có cơm sẵn mà mình ăn rồi, cho nên ít khi nào mà đụng đậy vô mấy cái việc nội trợ này lắm. Đôi lúc á là đi làm về mệt, thấy nhà cửa cũng bề bộn rồi, chén bát chưa có được dọn dẹp á thì cũng rất là buồn. Nhưng nghe cũng buồn, tủi thân lắm thì cũng nói thôi chồng phụ vợ đi. Nhưng mà thường thì thi thoảng lắm thì ảnh mới giúp. Lau nhà, quét nhà, dọn dẹp nhà Danh có thể Danh làm. Còn rửa chén thì Danh không có thể nào Danh rửa. Sợ cái chất dầu mỡ hay là mình không có quen, mình bốc lên đó nhìn nó kỳ kỳ làm sao á. Hai vợ chồng Huy Lương ở nhà thì Phương là người nấu ăn chính, mà cũng lâu lâu mình nấu một lần. Vợ nấu nướng xong thì anh ấy rửa chén. Mà hôm nay là thấy rất là giỏi nha. Biết nhóm lửa bằng than nữa rồi. Trời ơi, không biết học ở đâu hay vậy. Hên xui. Anh xui hả? Vậy là đây hên hả? Huy Luân và Thanh Phương có vẻ rất ăn ý trong chuyện cùng nhau làm việc nhà. Lẽ nào Bùi Công Danh lại khiến vợ thất vọng đến thế? Bưng được không? Thật ra ông trời không đến nỗi quá bất công với ai cả. Tuy không khéo léo thôi, chỉ việc cần đến cơ bắp thì ông xã Công Danh lại làm rất tốt. Nhà thường là chuyện bếp núc là một mình em lo hết.
Nhưng mà hôm nay anh rất tích cực là anh tự biết đi phụ vợ trong những cái khâu đó, nên cũng cảm thấy rất là vui. Đời vẫn đẹp sao, tình yêu vẫn đẹp sao. Chồng cứ tiếp tục phát huy như vậy. Lần đầu tiên ngồi giữa khung cảnh như vậy nướng cá luôn á. Anh chở dữ quá nó rách luôn. Có bữa thì giống như là có cái gì bực bội trong người thì hầu như là đụng chuyện nào cũng có thể cáu gắt được hết. Nhưng mà hôm nay thì có thể là do ở ngoài biển như thế này thì có thể là bà xã bỏ qua những cái khó chịu hàng ngày. Cháy Cháy luôn hả? Cháy luôn hả? Thôi lấy cái dĩa qua đây đi. Anh ơi, nhưng mà bên trong nó rất còn sống nè. Anh ơi, nó còn sống nè. Nó chưa chết cái bên trong, nửa lớn nó bên ngoài nó táp rồi. Thêm với bạn nữa, thêm với bạn nữa. Ăn thôi. Rồi, xin mời cả Thử nhà. thành quả của mình thôi. Tính rồi. Thơm ha. Cảm giác ăn như vậy rất là lạ. Sau bữa trưa ngon miệng với món cá nướng giữa đồi dương lãng mạn sẽ là phần trả lời câu hỏi hiểu ý giữa hai vợ chồng. Nơi gặp nhau đầu tiên của hai vợ chồng là ở đâu? Rồi, 1, 2, 3. Quán cà phê, công ty. đúng rồi, hãng phim ký hợp đồng một nửa bóng tối. Công ty phim á. Lần đầu tiên gặp. Lúc đó là ảnh chỉnh chu lắm, mặc quần jean, áo thun, đội nón, đeo cúc kiến, ngồi giống như là đàn anh đàn chị vậy đó. Lần sau đến lúc đi quay á, anh hỏi em nhớ anh là ai không? Dạ không, em không nhớ anh là ai. Là anh. Ngầu quá, đeo mắt kiến. Dạ, đeo mắt kiến, đội nón nữa. Rồi. Ta nói tạo nét á. Tạo nét á. Tên Đen. sân khấu phòng Phòng trà trà. Nguyễn Ánh Chính. Này là sân khấu. Là cái sân khấu hát phòng trà đúng không? Rồi, chính xác. Tật xấu nào của chồng mà vợ không thích nhất? Nhiều quá không biết cái nào. Xong chưa? Chưa. Làm gì viết nhiều quý vị? Mình có một cái một thôi đó. Rồi, 2, 3. Lắc đầu trước khi ăn. Khó chịu. Chuyện bắt đầu trước khi ăn là tính. Người ta nghĩ đó là một thứ bình thường. Cái đó không có nghĩa là cái tật. Không nghĩ là Chỉ cái tật. nghĩ là cái đó là bình thường, ý kiến thôi à. Lý do vợ chồng giận nhau lần gần đây nhất là gì? Gần đây nhất hả? Heo đó. Không chịu nói thống nhất giữa hai vợ chồng. Không chở đi mua đồ. Cái đó là tối hôm qua, này là sáng nay luôn. Sáng nay cũng có luôn hả? Mới sáng nay. Vợ và chồng ai là người ghen nhiều hơn? Gì mà cười. Cái câu ghen nhiều hơn là dễ đốt nhà lắm nè. Hồi đấy thì viết lại. Chồng. Hôm đó là xin anh là đi chơi với mấy người bạn cấp 2, cấp 3 gì đó. Mình mới hỏi là bạn cấp 2 có con trai không? Nói có. Mình ở nhà bữa đó mình giữ con heo. Thì cuối cùng là đi đến, sao tao nói ủa sao đến 10 giờ vẫn chưa thấy về ta. Mà tính mình nóng, mình gọi điện mà không bắt máy là mệt với mình. Hôm đó rất là thật tình là tại vì cái điện thoại của vợ loa trong nó có vấn đề là nghe nó không có được rõ, mà trong Bluetooth thì nhạc rất là lớn, mình không thể nào nghe được. Định là mình tắt máy rồi để mình không nghe, để chi, để nhắn tin cho chồng là vợ đang ở đâu đó. Chưa kịp viết tin nhắn là không gọi, thì buộc lòng mình phải đi ra chỗ yên tĩnh mình nghe. Thì mình nghe thì ông lại nói không phải là trong đó, gọi video call đi, mà trong nó tối nữa, gọi video call cũng chẳng thấy gì, không tin. Cứ đó là một đi. Tại vì nó đi bia lúp, mình nói gọi quá trời không bắt máy. Cái đó bây giờ một là đi về liền, còn hai là đi luôn. Bác hỏi chỉ cho thằng Chiêu. Hỏi chị em biết luôn. Ông chưa bao giờ ông ghen. Sau này mình phát hiện tại sao ông không ghen. Ông gắn GPRS vô điện thoại. Đâu ông cũng biết. Thậm chí đang đi quay, cái ảnh gọi ủa sao em nói em đi quay ở Hóc Môn mà sao đường nó khác quá vậy Phương. Cái xong đó tài xế đang bị lạc. Ủa mà sao anh biết lạc đường vậy? Điện thoại của em nó báo là em đi hướng sai. Thế là ông tài xế mới hỏi ảnh là vậy giờ muốn đi theo cái hướng để ra quay đó là phải đi hướng nào. Ông chỉ qua điện thoại luôn. Đó là mình mới biết.
Thật ra nếu như mà mình không có gì á thì mình cảm thấy chuyện đó mình Đúng rồi. Ví dụ như là Luân cứ bám theo đúng không? Rồi sau này bắt đầu tắt điện thoại là coi như mất. Bây giờ em biết tắt rồi. Bữa tắt nào luôn. cho em giận là em tắt là ông khó chịu trong người lắm. Và bữa nào me là mở lên lại. Thật sự ra hai vợ chồng cũng biết cái vấn đề đó, nhưng mà tại vì trước giờ chưa có vấn đề gì xảy ra, cũng tin tưởng nhau lắm nên cũng chưa có xài tới cái chiêu đấy. Để sau cái này anh về Yeah, là bắt đầu sao? tôi Cài thử làm hả? thử. Ê, vợ và chồng ai là người ghen nhiều hơn? Tôi nghe kể rồi. Nghe vậy là biết À. ai rồi đúng không? Bên này là vợ, bên này là chồng. Bên này là vợ, bên này là chồng. Giải thích hộ về cái chuyện này. Rồi ai ghen ai? Nãy là Phương kể rồi đó, cái vụ gắn CBRS đó. Thì em cũng nghĩ là ảnh cũng sẽ ghi là chồng ghen tại vì qua câu chuyện Sao vậy này Luân? rồi. Không hiểu. Để có cái vấn đề gì chứ Luân? Gắn định vị thì nó chỉ là cái hai vợ chồng để biết nhau ở đâu liên lạc thôi, chứ còn về cái chuyện ghen thì nó từ từng cái sự việc ra. Nhiều khi Luân thấy như một cô ca sĩ nào đó, mình hát mình diễn mà, thì cái ánh mắt của mình nó cũng hơi kiểu mà liếc mắt đưa tình kiểu đó, trên sân khấu rồi vậy đó. hả? Đó là bắt đầu xuống là phải cũng khó chịu. Hồi nào? Đó. Không, chỉ chọc anh thôi. Mà anh cứ nghĩ cái đó là khó chịu, không hề nha. Quan trọng em nghĩ là chồng nhưng mà anh nghĩ là khó chịu, đúng không? Em chỉ nói là trời nãy liếc mắt đưa tình dữ hen. Em chỉ nói vậy thôi. Trời ơi. Cái đó là một câu mà nhấn rồi đó. Nhấn cho hiểu rồi đó. Quá luôn rồi chứ Chồng còn bình gì nữa. thường mà. Trời ơi, vậy mà ông có nghĩ là ghen. Rảnh. Hãy cho biết cân nặng của vợ. Thấy không? Làm gì không biết. Không biết. Hôm bữa là 58. Biết từng thời điểm trong ngày luôn. Trên nhau 1 ký. Tại vì hôm bữa là 56 là nói mình đang là giảm xuống 2 kg là 54. 54 bữa giờ Được ký rồi kìa. 55. Hãy cho biết cân nặng của chồng. Cái đó cân nặng của vợ biết cân nặng chồng biết rồi nha. Hãy nhớ coi. Bữa ông có lên ký ai biết anh? Một người 71, một người 74. Rồi xin giờ anh lên dưới rồi vậy hả anh Luân? Là cách đây 3 năm rồi. Món quà đầu tiên vợ tặng chồng là gì? Sao tặng giày? Món quà đầu tiên sao tặng giày? người ta nói là như mua giày là không nên thì phải, mà không biết chạy đi đâu rồi chạy vô. Có đưa tiền lại không? Không. Trời ơi, vậy mà hồi đó em tặng cho anh đôi giày. Ba ôm dễ sợ, dễ sợ. Xong rồi ảnh tự nhiên tại sao tặng giày? Thế là mình đứng hình tượng mình thấy đôi giày ảnh hư thì mình tặng thôi, có gì đâu, tự nhiên làm nghiêm trọng quá. Sao nghiêm trọng vậy? Đợt móc bóp ra kêu em cầm đi. Người ta nói tặng giày á là không có hên, là người ta sẽ bỏ đi, mang giày ta bỏ đi, là không có quen nhau được lâu, em cầm tiền đi. Cái coi như là bán lại cho anh đôi giày đó. Cái mình cầm mình mở ra 10.000. Món quà đầu tiên vợ tặng chồng là gì? Vợ tặng hả? Đúng rồi, vợ tặng nha. Dao đa năng. Con dao. Ủa sao tặng dao thì luôn hả? Không phải là vậy nè, lúc đó thì không có để ý ảnh thì ảnh để ý em. Ngày hôm đó em mới dẫn sự kiện về thì được tặng một cái món quà. Thì em chạy xong sau này em chạy qua bên phòng trà bác Nguyễn Anh Chính đi làm. Thì qua bển lúc đó em bị trễ, em lo lắng vô cùng. Vừa tới nơi thì em thấy ảnh đứng ngoài ảnh đợi em. Và lúc đó là bắt đầu có cảm xúc với ảnh á. Anh dắt xe vô cho em, lấy nước cho em uống. Em đừng có lo lắng, em ngồi nghỉ ngơi cho đỡ mệt. Cảm động vô cùng luôn. Xong rồi lúc đó thấy anh dễ thương gì đâu luôn á. Cái em lấy ra anh tặng anh luôn. Thì em đâu có biết là cái gì đâu, tự nhiên anh về anh nói ủa sao tặng anh con dao vậy? Lần đầu tiên hai vợ chồng hôn nhau là ở đâu? Anh không nhớ hả? 1, 2, 3. Đà Lạt. Trời ơi, sao lựa chỗ lãng mạn hôn nhau? Tại vì đóng phim rồi đó, em ở trên đó đến mấy tháng rồi. Là cái nụ hôn trong phim à? Phim là không, cái thằng này không được hung nhỏ này luôn. Mà nói toàn là những cái câu mà mùi mẫn không cho hung. Kỳ vậy? Tức qua ngoài luôn, hung liền luôn. Tật xấu nào của chồng mà vợ không thích nhất? Chắc dám ghi luôn à, gắn GBRS gì đó. Rồi ta, một cái thôi ha. 2, 3. Lê mê, chính xác.
Chuyến xe trăng mật diệu kỳ tiếp tục di chuyển đến khu nghỉ dưỡng Viso Petro Hồ Tràm thuộc xã Phước Thuận, huyện Xuân Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu. Đây là khu nghỉ dưỡng có bờ biển dài trên 1.000 mét và là một trong những bãi biển đẹp với bờ cát trắng trải dài và không khí trong lành. Hẳn đây là một không gian lý tưởng để những đôi uyên ương hưởng tuần trăng mật. Ở đây có view cảnh biển đẹp quá à. Chồng ơi, ra đây coi hồ bơi đẹp lắm nè. Biển Đâu? đẹp lắm. Đã ha. Để xem trải nghiệm thứ 3 của các cặp vợ chồng mình là gì nha. Đổi chéo thành viên. Đổi vợ đổi chồng á hả? Vợ của đội thứ nhất sẽ kết hợp với chồng của đội thứ hai và ngược lại. Với sự đổi chéo thành viên này thì mỗi đội sẽ có 30 phút để thực hiện phần công việc để chuẩn bị cho bữa tiệc BBQ trên biển vào tối ngày hôm nay. Một cặp chuẩn bị đồ nướng, một cặp sẽ chuẩn bị món ăn phụ và món tráng miệng. Bây giờ đổi hả? Đổi. Rồi. Ồ, quên giờ đổi rồi. Tạm biệt, tạm biệt tình yêu. Tạm biệt tình yêu. Ra kia, ra kia. Không hiểu tại sao lại chia hai cặp vợ chồng mình ra như thế này ta. Ngồi bên đây có nhớ vợ không? Em nhớ chồng em quá à. Luân ơi, Phương nhớ Luân. Mặc dù có ảnh cái bên nói chuyện du duyên mà cũng vui lắm. Bên kia đang làm cái gì ta? Ướp thịt này nọ chắc Luân cũng không biết, Luân hỏi về Thảo. Trong khi Thanh Phương và Bùi Công Danh đang đong đầy nỗi nhớ, thì bên đây Ly Thảo và Huy Luân đã có câu chuyện làm quà. Có khi nào cãi lộn hay là tranh cãi với nhau nhiều hơn không? Cũng có tranh cãi một số vấn đề, thí dụ như là vấn đề chọn cái trường học cho con. Anh thì anh lại thích mình phải răn đe, cũng phải hơi nghiêm khắc với bé chút xíu. Phương thì lại thích là cái gì cũng phải từ từ nhỏ nhẹ. Phụ nữ thường là như vậy, thà là để mẹ la con chứ không để ba la con. Bởi vậy nên chồng của Ly Thảo cũng không mấy hài lòng về cách dạy con của vợ đâu. Vì cái chuyện mà phạt thằng heo á là hai vợ chồng lại cắn đắng cãi lộn nhau. Là Thảo la được nhưng mà khi mà anh la thì lại sót. Thường là vậy anh. Vậy luôn hả? Anh nói ở đây là thà đừng có la thì phải la cho tới nơi tới chốn. Rồi giống anh Luân. Không la thôi, mình phải la là cho bỏ cái tật đó luôn. Rồi cái vấn đề mà em ở nhà em có thường hay lầu bầu Luân một chuyện gì đó không? Vậy như dây dẳng làm riết vậy đó. Không, em không thích nói tới nói lui, với lại em đi làm về em mệt quá rồi. Tại công việc của em là MC, em nói cả ngày rồi. Về đến nhà em lại rất là ít nói. Ở nhà có nhiều cái việc á, Thảo kêu phụ anh vô anh phụ mà cuối cùng là làm vẫn không hiểu không được thì phải hỏi nó thôi vậy thôi khỏi phụ đi. Có không? Có trường hợp đó không? Không, đó là sự khác biệt giữa hai vợ chồng em với hai vợ chồng anh đó. Và bây giờ thì Công Danh ơi, hãy nghe thêm lời tâm sự của vợ nha. Anh Danh á, ảnh khi mà ảnh nóng tính lên á, ảnh không có kiềm chế được. Ảnh muốn nói là ảnh phải nói ra hết. Bắt buộc là một trong hai người là phải có một người nhận lỗi. Nhưng mà em á, thì em muốn là mỗi người mình im lặng chút xíu. Em sợ là lúc nóng mình không kiểm soát được, mình lại nói những cái lời làm tổn thương đến người đối phương. Em có nói rồi, nói lại mình bình tĩnh lại đi, nhưng mà không khi nào anh hiểu được hết trơn á. Đôi lúc nghe cũng mệt mỏi lắm, lúc bực mình nói thôi sao nói hoài vậy, nói hoài chừng nào mới xong. Kiểu mà muốn cái chuyện mọi chuyện theo ý mình á, nhưng mà lại không có đặt mình vô bản thân cái người đó. Nếu mà em kể chuyện này với mẹ em ra á, nhờ mẹ em nói với anh Danh á, thì thấy cũng kỳ. Cái cách đó là giống như mình áp đặt ảnh hơn là mình nói chuyện và tâm sự với ảnh. Hay là có gì anh Luân nói thử cái cách của anh Luân cho ảnh nghe thử coi sao. Đàn ông thì người này người kia, nhiều khi có người nóng tính có người không, nhưng mà quan trọng là cái chân thành thôi. Chứ đàn ông mà ngọt ngào quá thì cũng nguy hiểm.
Thì anh cũng thiệt tình lắm, anh mà kêu nói để làm anh cứ để cho làm luôn. Thì cái người cực là chị. Đúng rồi. Dù mình cũng muốn phụ lắm nhưng mà mỗi lần vào phụ thì sẽ có việc có chuyện đúng không? Nếu vậy thì anh Danh nên phụ chỉ cái gì mà anh giỏi, ví dụ như là ở trong gia đình những cái việc nặng nhọc đó thì chắc là chị sẽ không phàn nàn đâu. Điện, sửa ống nước hay là sửa xe chẳng hạn, ví dụ vậy đó. Thảo làm luôn á. Hả? Thiệt. Trời ơi, chị hay vậy. Không biết bên kia đang kể tội gì chị anh em mình á ha. Trời ơi, ngồi tâm sự luôn mới ghê chứ. Mình qua bên kia coi xong chưa, mình có gì phụ đi ha. Xong chưa? Chưa. Ngồi nói xấu nhiều quá phải không? Nói xấu ít thì mới xong lẹ, còn nói xấu nhiều xong Ở đây nói xấu nhiều lắm. Trời Phương có tin không, lúc mà Thảo mang bầu tự nhiên đang ngủ nửa đêm, thế là cầu chì chập điện sẹt lửa, ảnh đang nằm bật đầu dậy bung cửa chạy ra ngoài đứng, giờ làm đi, trời ơi nó ghê quá. Mà vợ đang mang một bầu, thế là chạy lại lấy cái cây á, khề cái cầu chì ra thôi để nó nở. Bắt đầu ảnh thấy im ắng hết trơn, nó mới đi vô. Thôi giờ Luân làm mấy cái trái cây lên này đi. Nhanh cắt mấy cái đậu bắp để nướng. Và hôm nay, hai quý ông đã ga lăng làm nốt phần chuẩn bị thực phẩm cho bữa tối để chị em phụ nữ có dịp thư giãn tại Ocean Spa. Tội nghiệp cho các ông ở ngoài kia đang phải chuẩn bị bữa tối cho hai chị em mình. Đó, cho mấy ổng biết việc làm đâu có dễ đâu chị. Bình thường đi làm về là có vợ nấu cơm hết rồi, thì là đâu có biết cực khổ là gì. Ngồi đây tự nhiên em nhớ lại cái lúc mà em mới mang bầu, mà mới sanh xong. Trời ơi, em stress kinh khủng luôn. Bé sanh ra thì bác sĩ có nói là em bé bị hen suyễn bẩm sinh. Thậm chí đi nửa đêm mình con khóc rồi ói lên người mình, ói lên người con, mà hai mẹ con phải tự lui cui, tự thay đồ cho nhau. Đâm ra nghĩ đến cảnh đó nhiều khi thấy cũng buồn, thấy cũng tủi, sao mình cứ lui cui một mình, không biết là những người phụ nữ khác có giống như mình hay không. Nhưng mà nói đi cũng nói lại, thông cảm một phần vì chồng mình lo công việc, đi làm xa, rồi nhiều khi ảnh đi làm về mệt thì đàn ông ngủ rất là say, nhiều khi không biết. Mình cũng không nỡ đánh thức dậy. Hồi nãy khi mà tâm sự với lại anh Danh, ảnh cũng chia sẻ, ảnh nói anh ỷ lại là do vợ anh giỏi quá. Với lại vợ của anh thì mỗi lần mà làm mà không đúng ý của chị á thì chị lại nhằn, rồi xong rồi anh nói thôi anh đi ra đi để em tự làm hết cho, đúng không? Thì cũng đúng, tại vì á, tính em á, nói là cái gì phải làm liền, hoặc là phải làm cho nhanh. Nếu không làm được thì ít nhất cũng phải nhìn em làm để lần sau em làm. Tại vì những điều đó thực sự em biết làm, cũng không phải là ai cầm tay dạy mình cả. Mình đều phải học, làm đi, sai rồi mình sửa. Nhưng mà ông xã em thì không biết làm là không làm. Hồi xưa thì là đàn ông xây nhà, đàn bà xây tổ ấm. Còn bây giờ là cả hai cùng xây nhà và cùng xây tổ ấm. Thôi bây giờ mình hãy đưa những cái công việc nào á mà ảnh rành. Em nhớ có một lần anh Danh ảnh đi quay cái chương trình Người chồng mất vợ. Bây giờ là phải gánh luôn việc của một người mẹ lo cho con gái mình. Nó kể với em là ôi chồng quay chồng xúc động dữ lắm. Trời ơi, chồng quay mà chồng khóc thật luôn á vợ. Nói vậy hả? Vậy mai mốt có thương vợ hơn, lo phụ vợ nhiều hơn nha. Rồi xong đâu vào đấy. Nói thì có làm mà, có làm nào. Lần trước mới lau nhà, mà em nhớ lần đó là cách đây cả tháng, 2 tháng trước rồi mới lau nhà. Trời ơi, thậm chí là ở phường dán áp bích đàn ông hãy phụ vợ trong việc gia đình này nọ. Mà em thấy anh Danh nhà em vẫn vậy, giống như là cái tư tưởng là công việc đó là của phụ nữ vậy đó. Công việc nhà nói nhỏ nhưng không nhỏ, tưởng đơn giản nhưng lại tốn rất nhiều thời gian. Hơn nữa, vợ chồng đã cùng nhau chia ngọt sẻ bùi thì có lẽ cũng nên cùng nhau chung tay vun vén nhà cửa để mái ấm lại càng êm. Phải không nè, ông xã Bùi Công Danh và các quý anh chồng ơi? Cái mà của ảnh ở nhà mình nhờ ảnh làm á, mình ghi ra một cái clip như thế này, mình nhắn qua cho ảnh để xem là coi ảnh có làm hết hay không. Thì đúng là cái nào quan trọng thì ảnh làm. Chị Phương nói xong chắc em cũng phải rút kinh nghiệm, chắc cũng phải lên lịch, chắc phải làm như vậy. Và đôi khi mình cũng để cho mấy ông thể hiện cái bản lĩnh đàn ông của mấy ổng trong gia đình nữa. Ví dụ như là nhờ Suri ơi, ba con là siêu nhân đó, ba làm được cái việc đó mẹ làm không có được đâu. Thế là cũng muốn đàn ông mà cũng muốn chứng tỏ, thể hiện cho con thấy là ba giỏi như thế nào. Thế là thắng tay áo lên làm cho con coi, rồi mình đứng cái bên nói trời thấy ba hay chưa. Đó, cái anh nhóc ảnh ba hay quá, hết. Đôi khi mình mạnh mẽ quá mình cũng giấu cái mạnh mẽ của mình lại tí để cho các ông thể hiện. Nhưng mà mấy ông không hiểu được rằng dù phụ nữ có mạnh mẽ đến cỡ nào đi nữa thì phụ nữ vẫn là phái yếu, vẫn được thương yêu, cưng chiều, chứ không phải về chỉ để làm việc nhà.
cái vấn đề đó là nằm chỗ đó. Đồng ý, về cái này. Bởi vì giờ mình tận hưởng đi. Sau khi tiếp tay làm thức ăn tối thì hai anh chồng cũng tranh thủ tận hưởng ly cà phê đắng cùng chút vị mặn của gió biển vào lúc chiều tà. Và đây cũng là lúc mà Huy Luân nói lời mà Ly Thảo muốn nhắn gửi chăng? Nãy á thì Thảo có hỏi là anh Luân thường ngày anh có nóng tính không, mà sao mỗi lần mà anh Danh mà có chuyện gì mà anh khó chịu là anh cứ phải anh nói hoài. Ý Thảo nói là Danh thì Danh hơi nóng tính, cho nên mỗi lần đụng một cái chuyện đó là cứ phải nói cho bằng được cho xong cái câu chuyện đó. Đúng rồi, tính Danh thì Danh là một khi mình nói là nói cho tới luôn, chứ còn im mà ghim trong người mình cảm thấy khó chịu sao á. Thực ra thì Luân cũng trải qua những cái đó, Luân thấy đó, và nên để cho mình nguôi giận. Khi mình nguôi giận thì mình sẽ dùng những cái từ ngữ nó nhẹ nhàng với nhau hơn. Mà khi mà mình nóng thì mình sẽ dễ dùng những cái từ ngữ dễ làm tổn thương nhau hơn. Lúc nào cũng vậy. Hồi xưa lúc mà Luân với hai vợ chồng Luân với Phương mà cãi lộn cũng rất là nói nặng nhau, thậm chí nhắn tin chửi nhau luôn nữa. Mà sau này rút kinh nghiệm là có cái gì nóng giận thì hai vợ chồng bỏ qua, ý là lãng đi chỗ khác chơi. Rồi sau đó khi mà nguôi giận thì lại ngồi lại nói chuyện nhau, thì lúc đó cái câu chuyện nó giải quyết tốt hơn. Từ nhỏ cho đến lớn là Danh nói chung là được cưng, không có làm, không có động tay động chân làm gì hết, cho nên là đến sau này khi mà lấy vợ về mình cũng nghĩ là mình sẽ làm. May mắn sao mà lấy được Thảo biết nhiều việc quá, cho nên mình cũng đỡ phần nào. Danh làm được chứ không phải Danh không làm được, mà đôi khi mình cũng bị cái tật y. Ví dụ như là bả kham luôn cái việc đó, bả làm được thì mình cũng làm chi nữa. Trách nhiệm mình chỉ đi ra ngoài mình cày bừa, mình kiếm tiền về mình nuôi gia đình thôi. Mà đôi khi nghĩ cũng tội. Dường như nỗi buồn luôn dây dứt trong lòng Ly Thảo cũng đã được giải tỏa. Không những thế, Thảo còn được Thanh Phương bày cách giải quyết vấn đề còn lấn cấn trong gia đình bấy lâu nay nữa. Còn câu chuyện của riêng Thanh Phương và ông xã mình có hoàn toàn êm thấm. Lúc mà cưới nhau về cũng phải thuyết phục dữ lắm thì anh Luân mới chịu sanh bé Suri nè. Sanh bé đầu xong Phương bảo là muốn là sinh thêm một bé nữa, anh cũng không chịu. Anh không chịu thôi Vương cũng chiều ảnh, xong rồi đi làm. Đến khi mọi thứ mình đều cảm thấy ổn hết rồi thì mình hỏi ảnh, anh không chịu, anh cứ gạt ngang qua hoài à. Cứ nghe nói về có thêm bé nữa, anh nói mà anh nằm mơ thấy có một bé nữa thật. Thì anh thấy Suri có cô Cúc có một mình là ngồi chơi đồ chơi, ba mẹ lo cho em. Anh thức dậy mà anh còn nước mắt cái trên gương mặt của anh đó. Anh nói anh nghĩ kỹ rồi tội con. Cái mình mới nói anh ơi, anh học anh có một đứa vậy mới tội con, nó phải có anh có em thì nó còn đỡ đần cho nhau, không nó buồn. Anh có buồn đâu, anh có một nữa, anh có buồn đâu. Mình cũng hết cách, không thể nào mà thuyết phục nổi ảnh luôn á. Khó khăn lắm Thanh Phương mới thuyết phục được chồng đồng ý sinh con đầu lòng. Liệu câu chuyện sinh thêm bé thứ hai của Thanh Phương và Huy Luân có tìm được tiếng nói chung? Kết quả sẽ ra sao khi chỉ còn 24 giờ trải nghiệm trong trăng mật diệu kỳ? Mời quý khán giả cùng đón xem tập tiếp theo.